Bạn hay người thân của bạn có theo đạo Phật và đi chùa lễ Phật vào mỗi dịp rằm mùng 1. Đạo Phật, tôn giáo lớn thứ tư thế giới và là tôn giáo lớn nhất Việt Nam. Tuy thân quen là thế, nhưng xung quanh nó cũng có không ít hiểu lầm. Đầu tiên, nhân quả và luân hồi không phải bắt nguồn từ Phật giáo mà đã có từ lâu trong đạo Bà La Môn, hay sớm hơn nữa là manh mún từ văn hóa Vệ Đà cổ của người Ấn. Theo đó, người gieo nhân hay nghiệp thì sẽ gặt quả tương ứng, không thể trốn tránh. Qua chiêm nghiệm về nhân quả, các tu sĩ Bà La Môn cho rằng vòng nhân quả tiếp diễn dẫn đến luân hồi và do đó không có thiên đàng. Người và vạn vật hóa thân từ kiếp này sang kiếp khác. Điểm khác của đạo Phật có lẽ là với quan niệm đời là bể khổ, thì việc cứ phải sống đi sống lại trên đời này như kiểu là mãi mà không hết khổ. Cách duy nhất để chấm dứt luân hồi là tu tập để đạt đến giác ngộ. Thiền thì cũng chẳng phải đặc trưng của Phật giáo, mà cũng có xuất phát lâu đời hơn từ văn hóa Vệ Đà. Tương truyền bản thân Đức Phật ngộ ra đạo khi đang thiền. Phật cũng không phải là một vị thánh, cần phải lễ bái để cầu xin sức khỏe, giàu sang, học vấn, vân vân cho bạn và gia đình. Phật hay Buddha bình đẳng với tất cả mọi người. Buddha không phải là thánh nhân, mà chỉ có nghĩa là một người tỉnh thức. Như thế, ai tỉnh thức cũng là Buddha. Cũng giống như đạo Cơ Đốc bị chia thành nhiều nhánh như Công giáo, Tin lành, vân vân, đạo Phật cũng không giống nhau trên toàn thế giới. Khoảng thế kỷ thứ 3, thứ 4 trước công nguyên, Phật giáo đã chia thành hai phái ngay trên đất Ấn Độ là Phật giáo Nguyên Thủy, sau này đổi thành phái Tiểu Thừa, chủ trương Phật bảo sao ta làm y thế, do các bậc trưởng lão đứng đầu, và Phật giáo Đại Thừa, chủ trương Phật bảo sao ta linh động làm khác đi một tí, do các nhà sư cấp thấp hơn chủ trì. Vào khoảng thế kỷ thứ 6, thứ 7 sau công nguyên, xuất hiện thêm dòng Mật Tông còn gọi là Kim Cương Thừa, với đặc trưng là cách tu tập nghiêm khắc, sử dụng các câu thần chú bằng tiếng Phạn như Om Mani Padme Hum dưới sự hướng dẫn của các thầy guru. Sau này, các nhà sư mang Phật giáo truyền ra ngoài Ấn Độ. Phật giáo Nguyên Thủy qua đường biển đến với Sri Lanka và các nước Đông Nam Á như Myanmar, Thái Lan, Campuchia, nay ta gọi là phái Nam Tông. Phật giáo Đại Thừa phúc bộ qua con đường tơ lụa đến Trung Quốc, gọi là phái Bắc Tông, sau này lan qua Việt Nam, Hàn Quốc, Nhật Bản. Phật giáo Mật Tông nay chỉ còn ở Tây Tạng. Bản thân phái Bắc Tông Trung Quốc cũng bị chia thành nhiều môn phái nhỏ như Thiền Tông, Nghiêm Hoa Tông, Tịnh Độ Tông. Đặc biệt ở Trung Quốc, Phật giáo thay đổi để giao thoa với nền văn hóa đạo giáo và khổng giáo nơi đây. Nổi bật là việc đi chùa dâng lễ để cầu giàu sang phú quý, coi Phật và các tăng là những nhân vật phi thường có phép thần thông, khá khác so với triết lý ban sơ của đạo Phật. Không liên quan một chút, nhưng Phật giáo Nam Tông đã đến Việt Nam trước cả khi người Trung Quốc biết đến Phật giáo. Tuy nhiên, qua 1000 năm đô hộ, Phật giáo Bắc Tông dần chiếm ảnh hưởng và thịnh hành đến ngày nay. Cuối cùng, cũng như mọi tôn giáo khác, đạo Phật dạy con người sống tử tế và ôn hòa. Tuy nhiên, mọi tín ngưỡng đều chỉ là một công cụ trong tay. Dùng công cụ này vào việc gì là ở tay người dùng. Không phải là không có những cuộc nổi dậy bạo lực đẫm máu, những cuộc tấn công nhỏ lẻ hay ám sát như của đảng Bodu Bala Sena BBS ở Sri Lanka hay DKBA Democratic Karen Buddhist Army tại Myanmar. Xem xong video này, bạn có chắc là bạn và người thân đã đi chùa đúng cách? Nếu bạn biết thêm điều gì nữa về đạo Phật hay các tôn giáo khác trên thế giới, hãy comment ở dưới cho Lốc biết nhé!